Mình muốn cho cây dưa lê Hàn nó ngon và nó sai quả thì đầu tiên mình phải chọn được cái giống chất lượng. Rồi tiếp theo đó là cái kỹ thuật mình chăm sóc cây, cách phòng trừ sâu bệnh và cách bón phân cho cây. Cái giống dưa lê Hàn này trên thị trường thì nó nhiều vô cùng. Nhìn cái giao diện bên ngoài thì nó cứ giống giống nhau thôi, cứ màu vàng cam rồi lại có sọc trắng. Nếu như không trải qua quá trình trồng và chăm sóc nhiều giống cùng một lúc như vậy thì mọi người không thể nhận biết được đâu là giống chuẩn, đâu là giống dởm. Đây là cái lần đầu tiên mình trồng dưa lê Hàn nè. Cái video này mình quay cách đây 6 năm rồi, do mình quay bằng cái điện thoại thường á, với lâu quá rồi cái video nó cũng bị mờ. Giờ mình nói sơ qua cái giống dưa lê Hàn dởm và chuẩn trước, rồi mình chia sẻ mọi người cách chăm sóc sao cho cây dưa lê Hàn nó sai quả sao nha. Thì cái lần đầu tiên trồng dưa lê Hàn này thì mình cũng không biết cái giống nào ngon, giống nào dở đâu. Nhưng mà hên mình trồng được cái giống dưa ngon. Thì vì là cái lần đầu tiên mình mua hạt giống ở đâu, lúc đó mình cũng không có quan trọng cái chỗ mua hạt giống, mọi người, mình đụng đâu mình mua đó. Cho nên lần thứ hai là mình lại mua chỗ khác. Đây là cái dàn dưa lê Hàn thứ hai mình trồng nè. Cái lần này mình mua hạt giống chỗ nào mình cũng không nhớ nữa. Cũng ghi là dưa lê Hàn nhưng cái giống dưa lê Hàn lại ăn không ngon. Rồi cái giống dưa lê Hàn đầu tiên mình mua, mình ăn nó rất là ngon. Khi trái mà nó đã chuyển sang màu cam rồi đó thì nó thơm. Nó thơm hết cả vườn, cái mùi thơm nó rất là đậm đà mà rất là dễ chịu nha. Và khi mình ăn thì bên trong nó ruột trắng và nó giòn, và nó nói chung là cái vị của dưa lê Hàn ăn nó ngọt thanh, nói chung là nó rất là ngon luôn. Rồi lần thứ hai mình mua cũng là dưa lê Hàn, nhưng mà mình ăn nó không ngon nha. Bên trong cũng là ruột màu trắng nhưng mình ăn cái thịt nó rất là cứng, cái vị ngọt nó cũng không có đậm đà, nó hơi lợt lợt lớ lớ làm sao á, nói chung là ăn không ngon. Do là mình có cái kỹ thuật bón phân rồi cho nên mình trồng dưa lê Hàn lúc nào cũng sai quả, giống dỏm giống xịn thì nó cũng sai quả, quả sai quả từ gốc lên tới ngọn luôn. Mọi người thấy ở phía dưới nè, trái rất là nhiều nhưng mà xích lên trên ngọn á thì trái non nó vẫn ra rất là nhiều nha. Một cây nuôi 6-7 trái. Và đây là lần thứ ba nè, mình lại trồng trúng cái giống dưa lê Hàn không ngon. Mình cũng mua trên mạng và mua một cái chỗ khác. Và sau 4 lần trồng thì bị dính 2 lần dưa không ngon, mất khoảng gần 3 tháng cho một vụ dưa lê Hàn. Bây giờ mình chỉ cần liếc sơ qua thôi, mình nhìn hình ảnh bên ngoài bao bì hoặc là mình nhìn trái dưa người ta đang trồng là mình biết cái giống nó ngon hay là không ngon liền. Bây giờ mình chia sẻ lại cho mọi người nè, mọi người để ý cái thao mà có cây kéo ở phía bên trái này ha, là cái giống dưa lê Hàn dỏm nha, trái nó rất là to. Và cái sọc trắng của nó cũng thẳng tắp chứ nó không có lem nhem như cái trái dưa Hàn chuẩn. Rồi 4 cái trái dưa Hàn nhỏ nhỏ mình để trong cái rổ á, đó là giống chuẩn đó, mọi người nhìn hai cái sọc nó thôi là mọi người biết liền. Và cái giống chuẩn cái màu nó cũng cam đậm hơn nữa. Cái sọc bên này mọi người thấy không? Nó thẳng tắp nè. Đó, còn cái sọc mà đúng giống chuẩn á thì nó nhìn nó không có thẳng như vậy, nó kiểu như là nó quằn quện á. Đó, mọi người nhìn thấy không? Cái sọc trắng nó cứ loang loang ra, rồi nó kiểu cái sọc trắng nó cũng to nữa. Giờ mình để hai cái trái này gần nhau cho mọi người dễ nhìn nè. Trong cái thau là giống dỏm nha, còn trong cái rổ là giống xịn nha mọi người. Cái trái nhỏ màu cam đậm là xịn đó. Cách chọn giống xong rồi thì mình chia sẻ mọi người cách chăm sóc sao cho cây dưa lê Hàn nó sai quả nha. Dưa lê Hàn thì nó ít bệnh nhưng mình thấy nó hay bị côn trùng hút chích làm cái ngọn nó bị xoăn á, cho nên để trồng được dưa lê Hàn thì mọi người nên thường xuyên phòng côn trùng hút chích. Mình trồng cái giống dưa lê Hàn này trên những cái tầng cao trên sân thượng thì mình đỡ phòng côn trùng hút chích hơn. Như mình trồng trên tầng 5 á, thì coi như là khoảng 10 ngày, có khi 15 ngày mình mới phun phòng côn trùng hút chích một lần. Mà đặc biệt là cái giai đoạn cây con mọi người thì nó chích dữ dội lắm nha. Giai đoạn cây con cho đến mà trước thụ phấn á, thì nó chích dữ lắm. Mọi người tập trung phun vào cái giai đoạn đó. Còn cái giai đoạn cây dưa lê Hàn sau khi nó đã đậu trái rồi thì côn trùng hút chích nó cũng giảm hơn. Nó không còn nhiều như cái giai đoạn đầu nữa nhưng vẫn phải phòng. Nếu như mà mọi người trồng dưới đất hoặc là trồng những cái tầng mà thấp thấp á, côn trùng hút chích nó nhiều thì mọi người phải phòng thường xuyên hơn nha. 7 ngày hoặc 5 ngày phòng một lần đó. Cả nhà mình thấy con ruồi vàng nó đang bu trên cái trái dưa lê Hàn không? Cái con này nó chích tới đâu là thúi trái tới đó nha. Cho nên khi cây dưa lê Hàn mà nó vừa có trái thôi, vừa đầu trái thì mọi người phải bao trái lại liền và bao cho tới khi thu hoạch luôn. Đặc biệt là cái giai đoạn trái dưa lê Hàn chín á, thì ruồi vàng nó tập trung tới rất là nhiều luôn, vì trái dưa lê Hàn này cái mùi nó thơm, rất là thơm. Cái chỗ này mình trồng có 2 cây dưa lê Hàn thôi mà hôm bữa mình đã thu được 6 trái to rồi đó. Những cái trái đang treo toàn ten này là những cái trái mới ra sau này, và trên ngọn còn rất là nhiều trái non nữa. Dưa lê thì mình trồng nó dễ hơn dưa lưới, cái cách bón phân nó cũng rất là đơn giản. Từ giai đoạn đầu cho đến khi thu hoạch nha, từ cây con cho đến khi trái gần chín luôn, mọi người bón phân một cách thôi cũng được. Một kiểu bón phân mọi người làm hoài luôn cho tới khi thu hoạch luôn cũng được luôn. Là coi như mọi người có thể dùng hoàn toàn bằng phân dơi nha, cộng thêm phân gà hoặc là các loại phân chuồng khác, mọi người cứ trộn vào trong đất và mọi người cứ bón thêm, cứ một tuần là mọi người bón một lần phân dơi, vậy cũng được luôn. Còn nếu như mọi người muốn cây sai quả hơn và cây khỏe hơn thì mọi người kết hợp phân dơi với lại NPK 20-20-15. Cứ khoảng 5 ngày mình bón một lần phân dơi, rồi 5 ngày sau mọi người bón cho mình phân NPK. NPK thì mọi người bón cái liều lượng nó như nhau nha. Cứ nửa nắm tay của mình á, phụ nữ mình á, là mọi người pha với 20 lít nước.
Mình ngâm qua đêm hoặc là mọi người ngâm khoảng 2-3 tiếng đồng hồ cho nó tan phân, rồi mình trộn lên mình múc mình tưới thôi. Cứ nửa nắm tay là 20 lít nước. Phân NPK thì mọi người phải dùng cho đúng liều lượng nha, dùng dư là chết cây nha, cho nên là hoặc là mọi người có thể lường 1 gam pha với 1 lít nước cho cây con, rồi khi cây lớn thì mọi người dùng 2 gam pha với 1 lít nước. Kiểu như còn nhỏ thì ăn dặm, lớn lên thì ăn cơm vậy đó. Nhỏ thì mình cho ăn nhạt, lớn thì mình cho hơi đậm đậm chút xíu. Dù là đậm hay nhạt thì cũng pha cho đúng liều lượng nha, tối đa là nửa nắm tay pha với 20 lít nước thôi, chứ không có hơn nha mọi người. Hơn là cây nó chết nha. Nếu mà nó không chết thì nó cũng yếu rễ yếu đồ, rồi cây nó ban ngày buổi sáng thì nó mát mát thì nó tươi, cái buổi trưa nó héo héo, nắng lên nó héo héo là do nó yếu rễ rồi đó. Cho nên để trồng được cái cây dưa thì mọi người nhớ là cái bộ rễ dưa nó yếu á, nó không có mạnh như cây ăn trái đâu, cho nên mình bón phân là phải bón cho đúng vậy đó, đúng cái liều lượng vậy đó. Rồi xong cái bón phân rồi thì mình nói mọi người tới cái đoạn để trái nè. Cây dưa mình đừng có để trái sớm quá, cây dưa lê hàng nó có thể cho trái dưới gốc mọi người. Nó ra được tầm 10 lá là 15 lá bắt đầu nó cho trái rồi, nhiều lúc nó cho trái sát gốc nữa. Rồi với những bạn mà mới trồng cây lần đầu tiên thấy trái nó ra là mê không dám cắt. Rồi cái là tiếc không dám cắt, sợ cây nó không ra trái nữa không dám cắt là coi như cứ để như vậy. Thì dinh dưỡng nó sẽ tập trung vào nó nuôi cái trái, thì cái cây nó không có phát triển nữa. Nó nuôi chỉ được 1-2 trái thôi thì cái phần trên nó không phát triển nữa, thì cây dưa lê hàng mình nó không có phát triển mạnh, sau này không có được nhiều trái. Cho nên là khi thấy cây dưa lê hàng nó chưa có đủ sức nuôi á, nó còn nhỏ nhỏ thì mọi người đừng có nuôi trái. Thấy trái nào ra thì mình cắt bỏ hết đi, cái nhánh này ra cũng cắt bỏ luôn. Mình không nuôi trái sớm, mình đợi tới khi cây dưa lê hàng nó lớn rồi, nó cao qua khỏi đầu mình rồi. Như mình trồng cây dưa lê hàng mình đứng ha, cái gốc cây dưa lê hàng nó ngang ngang cái chân mình, thì khi cây dưa lê hàng nó bò tới đầu mình á, là bắt đầu mình cho cây dưa lê hàng nó có trái ngang cái đầu mình nè, hoặc là ngang cái vai mình, hoặc là ngang cái tầm mắt của mình đó, là mình cho trái chỗ đó là vừa. Thì lúc đó cây dưa lê hàng nó đã đủ sức nuôi trái rồi, lá nó nhiều rồi, nó đủ sức nuôi trái rồi, lúc đó mình cho cây nuôi trái thì cây nó sẽ đủ sức nuôi, nó không có yếu, nó vừa nuôi trái vừa nuôi thân được luôn, thì lúc đó cây sẽ ra rất là nhiều trái. Cây cối nó cũng giống như con người mình vậy đó, nó chưa tới tuổi sinh sản mà mình bắt nó sinh sản sớm quá thì nó không đủ sức để nuôi con. Cái cây lớn nó có nhiều lá thì nó sẽ quang hợp dinh dưỡng nhiều, thì nó sẽ nuôi được nhiều trái hơn. Còn cây nhỏ nó có ít lá, nó không quang hợp được dinh dưỡng nhiều thì nó không thể nuôi được nhiều trái. Và khi mình nuôi trái sớm quá thì cây nó bị suy, vì nó cái sức nuôi của nó dồn hết vào trong cái trái rồi, nó không có phát triển nữa, thì mình chỉ thu trái được một lần thôi. Còn khi mọi người nuôi trái khi trái dưa nó lớn rồi, khi cây dưa nó lớn rồi, nó có cái thân tán nó đủ rộng để nuôi trái rồi á, thì nó sẽ ra được nhiều đợt trái hơn, mình thu được nhiều lần hơn. Mọi người thấy cái dây dưa mình nuôi trái trễ ha, cây nó cao qua khỏi đầu mình thì mình nuôi cái trái tầm chèo thứ 14, 15 á, thì cái trái nó ngang ngang cái mặt mình nè, ngang ngang cái đầu mình nè, thì từ đó về sau cây đủ sức nuôi rồi thì nó sẽ ra trái liên tục, ra trái hoài vậy đó. Vì lúc đó cái cây của mình nó đã có mấy chục cái lá rồi, 30-40 cái lá rồi, thì nó đủ sức nuôi rồi. Vì lá, cái nhiệm vụ của lá là quang hợp dinh dưỡng về nuôi trái, mà cây ít lá quá thì nó không đủ khả năng nuôi trái, vậy thôi. Rồi cái chèo nào mà nuôi trái mọi người, mỗi cái chèo thì mình cho nuôi 1 trái thôi, cái chèo nào nó nuôi 2 trái thì mình cắt bỏ bớt 1 trái đi. Và sau khi nó đã đậu trái rồi thì mọi người bấm bỏ cái ngọn đi, mọi người thấy mình không, mình bấm bỏ cái ngọn đó, từ cái trái ra ngoài cái lá mình chừa 1 lá thôi, như vậy là được rồi. Như vậy cái trái mình nó mới lớn nhanh nha, chứ một chèo mà mọi người nuôi quá nhiều trái thì trái nó nhỏ lắm và nó cũng chậm lớn nữa. Rồi sau khi mà mình nuôi cái số lượng trái mình thấy nó quá nhiều, nó đủ rồi đó, những cái trái mới ra là nó hay bị teo thì mọi người ngắt bỏ những cái chèo không có trái đi. Những cái chèo nào không có trái mình ngắt bỏ hết đi, những cái chèo này không đậu trái nó ngắt bỏ hết đi, để dinh dưỡng tập trung vào nó nuôi những cái trái mà mình đang nuôi đó. Đó, như cái trái này nó đang nhỏ nhỏ nè, mình ngắt bỏ cái đọt đi. Đó, thì những cái trái này sẽ lớn rất là nhanh nha. Chứ mình để cái đọt này nó dài ra hoài thì nó dinh dưỡng nó tập trung về phần ngọn thì cái trái này không có lớn được. Rồi tiếp theo thì mình phải thường xuyên phòng sâu bệnh cho cây nha mọi người, đặc biệt là phòng côn trùng hút chích, phòng bọ trĩ, bọ phấn trắng đó. Phòng thường xuyên cho cây thì cây cái bộ lá nó khỏe, nó không sâu bệnh, nó quang hợp dinh dưỡng tốt thì nó mới nuôi trái tốt và mới ra nhiều trái được. Cây dưa lê hàng này thì cũng không có ưa động nước đâu, cho nên cái chậu trồng dưa lê hàng thì mọi người phải đục lỗ thoát nước tốt nha. Và tưới cây thì mọi người tưới 1 lần vào buổi sáng thôi, hạn chế tưới ban đêm nha. Vì ban đêm mình tưới cây nhiều, có độ ẩm nó cao thì nó sẽ phát sinh mầm bệnh rất là nhiều. Rồi để ủng hộ mình thì mọi người hãy xem hết video giúp mình, bình luận cho video và nhấn nút thích video này, đăng ký kênh để khi mình ra video mới thì YouTube sẽ gửi thông báo đến cho mọi người. Mình xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.